Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Bo Handmade nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách làm một bé nấm đậu mũ ếch như vậy nha. Nguyên liệu thì mình cần có len màu trắng và len màu xanh lá cây. Đây mình sử dụng len Mycoton 50g nha. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5, kéo cắt len, kim khâu len và kim đánh dấu nha. Mình cũng sẽ chuẩn bị thêm mắt thú. Mình sử dụng size mắt số 4 nha. Rồi bây giờ mình bắt đầu làm nha. Đầu tiên thì mọi người sẽ tạo một cái vòng tròn ma thuật như vậy. Sau đó mình sẽ móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. Sau đó mình sẽ siết cái vòng tròn này lại. Xong mình cũng trượt mũi luôn nha. Mình trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Mình lên một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ lên hàng số 2. Hàng số 2 mình sẽ móc là 6V nha. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Mình được một mũi nè. Mình sẽ dùng kim đánh dấu lại nha. Mũi móc đơn thứ hai. Vậy là mình đã có một mũi V. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Trong móc cuối cùng mình cũng có 2 mũi móc đơn chung chân nha. Mình sẽ gỡ kim đánh dấu ra, trượt mũi vào đây luôn. Sau đó mọi người lên một mũi móc xích để qua hàng số 3. Hàng số 3 mình sẽ móc là 1x 1V nha, lặp lại 6 lần. 1x nè. Mình sẽ móc vào cái mũi, cái chân mũi mình vừa móc lên một mũi móc xích đó. Mình sẽ đánh dấu lại. Trên mũi tiếp theo là 2 mũi móc đơn chung chân là một mũi V. Trong mũi tiếp theo là 1x. Trong mũi tiếp theo 1V. Trong mũi tiếp theo 1x. Trong mũi tiếp theo nữa 1V. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng nha. 1x nè, 1V, 1x, 1V, 1x, 1V. Sau đó mình sẽ tháo kim đánh dấu ra. Mình trượt mũi vào đây. Mình cũng lên một mũi móc xích nha. Rồi, mình cũng lên một mũi móc xích để qua hàng số 4. Hàng số 4 sẽ là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra nha. 2x thì mình chia đôi sẽ là được 1. Mỗi đầu đây một mũi và cuối một mũi nha. Bây giờ mình sẽ móc là 1x. Xong mình đánh dấu lại nha. Trong mũi tiếp theo mình sẽ móc là 1V. Trong mũi tiếp theo là 1x. Trong mũi tiếp theo nữa sẽ là 1x. Trong mũi tiếp theo là 1V.
Đó, mình cứ ra móc là 1x 1v 1x nha. Chân mũi tiếp theo 1x, chân mũi tiếp theo 1x nữa, chân mũi tiếp theo là 1v, chân mũi tiếp theo 1x, chân mũi tiếp theo 1x, chân mũi tiếp theo 1v, chân mũi tiếp theo 1x, mũi kế tiếp 1x, mũi kế tiếp 1v, mũi kế tiếp là 1x, mũi kế tiếp 1x, mũi kế tiếp 1v. Và mình còn một cái chân mũi cuối cùng nè. Đây là lúc đầu mình chia ra rồi đó. Ở đây mình có một mũi nè. Bây giờ mình móc một mũi đây nữa là 2x 1v. Rồi sau đó mình sẽ trượt mũi kết hàng. Lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 thì mình sẽ giữ nguyên số mũi nha. Là tức là mỗi chân móc mình sẽ móc là một mũi móc đơn nha. Mình sẽ có tổng là 24 mũi móc đơn. Mình sẽ đánh dấu lại nè. 1 nè. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 và 24. Sau đó mình sẽ tháo kim đánh dấu ra, trượt mũi vào đây để lên hàng số 6 nha. Lên một mũi móc xích. Mình cũng móc vào cái chân mũi vừa lên một mũi móc xích á, một mũi móc đơn. Sau đó mình sẽ dùng kim đánh dấu lại. Hàng số 6 thì mình cũng móc như hàng số 5 thôi. Mình không có thêm bớt mũi nào hết. Cứ mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng. Mặt phải của mình sẽ là cái mặt mà mình móc mũi móc đơn á mọi người, còn đây là mặt trái nè. Mặt trái sẽ có cái cụm dây rút của mình đó. Rồi, sau đó mình cũng tháo kim đánh dấu ra, trượt mũi vào cái chỗ mà mình tháo kim đánh dấu á. Sau đó mình lên một mũi móc xích. Hàng số 7 này thì mình sẽ móc là mũi cạnh ngoài nha. Mình sẽ lấy bằng cạnh ngoài này nè. Mình sẽ móc vào đây là 3x 1v nha. Thì mình sẽ móc vào đây 1x
Sau đó mình sẽ dùng kim đánh dấu lại nha. Mũi tiếp theo mình sẽ móc là 1 ít. Mọi người nhớ là chỉ móc cạnh ngoài thôi nha. Mũi tiếp theo nữa là 1 ít. Mũi tiếp theo sẽ là một mũi V, là 2 mũi móc đơn chung chân. 1 V. Cho mũi tiếp theo 1 ít. Cho mũi tiếp theo 1 ít. Cho mũi tiếp theo 1 ít. Cho mũi tiếp theo 1 V. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến hết hàng nha. Mình cứ móc là 3 ít 1 V nha. 1 ít nè. 2 3 1 V. 1 2 3 1 V. 1 ít. 2 ít. 3 ít. 1 V. 1 ít. 2 ít. 3 ít. Mũi cuối cùng là một mũi V nha. Sau đó mình sẽ tháo kim đánh dấu ra. Mình trượt mũi vào cái chỗ mà mình vừa tháo kim đánh dấu á. Mọi người lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ lên hàng số 8 nha. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra. 4x mình chia đôi thì sẽ được 2 nha. Mỗi bên mình sẽ móc là 2 mũi móc đơn nè, đầu và cuối á. Ở cái hàng này thì mình sẽ móc vào 2 chân như bình thường nha. Mình sẽ móc qua 2 chân móc nè, 2 cái chân này như bình thường nha. 1 ít nè. 2 ít. 1 V. 'Sau đó mình sẽ móc thêm 2 ít. Như vậy thì mình sẽ có là 2 ít 1 V 2 ít. Mọi người cứ lặp lại cái cụm như vậy cho đến cuối hàng nha. Mình sẽ móc thêm 2 ít và 1 V. 2 ít. Rồi mình được 2 cụm mà nè. Rồi mình sẽ móc tiếp cụm thứ ba nè, 1 ít nè. 2 ít. 1 V. 1 ít. 2 ít. Mình đã xong một cụm nữa. Cụm tiếp theo 1 ít. 2 ít. 1 V. 1 ít. 2 ít. Cụm tiếp theo 1 ít. 2 ít. 1 V. 1 ít. 2 ít. Một cụm tiếp theo 1 ít. 2 ít. 1 V. Và 2 chân mũi cuối cùng thì sẽ mỗi chân là một mũi móc đơn. 1 2. Sau đó mình sẽ tháo kim đánh dấu ra. Mình trượt mũi vào đây luôn.
Xong mọi người cắt len nha, giấu sợi luôn nha. Mình sẽ dùng kim câu len giấu sợi nha. Đây mình sẽ đâm kim xuống cái chân mà mình vừa trượt mũi á, cho nó ra phía sau nè. Sau đó mình sẽ giấu vào cái chân mũi á. Chân mũi mình móc nè, mình sẽ lật nó qua nè. Mọi người thấy cái chân mũi mình vừa móc nè, mình đẩy kim xuống dưới đây, mình giấu sợi xuống đây. Mình chốt một vòng nữa cho nó chắc nha. Mình chốt một vòng ngược lại, sau đó mình đẩy qua thêm 1 đến 2 chân mũi nữa, rồi mình cắt len luôn. Rồi cái đoạn len thừa trong đây thì mọi người không có cần ấy đâu, tại tí nữa mình móc cái phần cái thân của bé nấm á, thì nó sẽ nằm ở phía trong luôn, mình nhờ gòn vào luôn rồi. Bây giờ thì mình sẽ đổi len nha. Mình sẽ sử dụng len màu trắng để mình móc cái phần thân nha. Đầu tiên các bạn sẽ đưa len vào đây. Đây là cái chỗ mà mình trượt mũi nè. Đâu là ta? Đây nè. Đây là cái phần mình trượt mũi nè. Đó. Mình sẽ đưa kim vào đây. Sau đó mình sẽ lấy len qua. Mình sẽ lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc đó một mũi móc đơn. Sau đó mình sẽ dùng kim đánh dấu lại nha. Cái mình móc vào cái hàng mà cái hàng số 7 lúc nãy mình móc, mà mình móc cạnh ngoài á, bây giờ mình móc cạnh trong của cái hàng đó nha. Mọi người kẹp luôn sợi thừa vào nha. Chân móc thứ hai mình cũng móc là một mũi móc đơn. Chân móc thứ ba một mũi móc đơn. Chân móc thứ tư một mũi móc đơn. Chân móc thứ 5 cũng một mũi móc đơn. Này mọi người thấy không? Đây là cái cạnh số 7 mà lúc nãy mình móc á. Bây giờ mình cứ móc vào cái hàng đó thôi nha. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Ở hàng này thì mình sẽ móc tất cả các chân móc vào mũi móc đơn nha. Mình không có thêm dư bớt mũi nào luôn. Mình giữ nguyên số mũi nha. Tổng là sẽ có 24 chân móc nha. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo một mũi móc đơn. Rồi mọi người cứ móc như vậy cho đến hết hàng nha. Sau đó mình sẽ tháo kim đánh dấu ra. Mình trượt mũi vào cái chân móc mà mình vừa tháo kim đánh dấu á. Rồi mình sẽ lên một mũi móc xích. Mình sẽ móc 2 hàng giữ nguyên như vậy nữa nha. 2 hàng không tăng không giảm. Đây mình sẽ gọi hàng này là hàng số 9 nha. Bây giờ mình qua hàng số 10. Mình cũng lên một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ móc một mũi móc đơn. Mình gắn kem đánh dấu vào. Hàng mình móc như bình thường nha mọi người. Mình không có phải móc cạnh trong cạnh ngoài gì hết. Cứ mỗi chân móc là một mũi móc đơn.
Tổng sẽ là 24 mũi móc đơn nha. Mọi người cứ móc như vậy cho đến hết hàng. Rồi, mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên nha. Mình cũng lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng 11 mình cũng móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Mình sẽ dùng kim đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mình cũng trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên luôn. Mình cũng lên một mũi móc xích để qua hàng số 12. Hàng số 12 thì mình sẽ móc là 7 ít nha. 1 nè, mình sẽ đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chân mũi thứ 8 thì mình sẽ móc một mũi hẹp bắp nha. Mũi hẹp bắp mình sẽ lấy len đâm vào chân móc số 8 đó đó. Kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Lấy len đâm kim xuống, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Lấy len đâm kim xuống, kéo len lên. Lấy len qua 2 vòng dây trên kim. Mình sẽ đâm tổng như vậy là 4 lần nha. Mình sẽ làm 4 lần. Ở đây mình làm được 3 lần rồi nè. Lấy len đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Bây giờ trên kim mình có 5 cái vòng len nè, mình sẽ kéo len qua hết 5 cái vòng len này luôn nha. Đó, như vậy là mình đã có một mũi hạt bắp nè. Sau đó mình sẽ móc vào cái chân bên cạnh này nè, một mũi móc đơn nha. Mình sẽ móc vào đây một mũi móc đơn. Đó, mình đã có một cái tay của bé nấm rồi nha. Tiếp theo mình sẽ móc thêm 7 mũi móc đơn nữa nha. 7 ít nữa. 1 nè. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tổng là mình sẽ có 8 mũi móc đơn ở giữa như vậy nha. Sau đó
Mình sẽ móc thêm một mũi hạt bắp ở phía bên này nha, làm cái tay thứ hai. Đầu tiên là các bạn sẽ lấy lên nè, đâm kim xuống, kéo lên. Sau đó mình sẽ kéo lên qua 2 vòng dây trên kim, đâm kim xuống nè, kéo lên, kéo lên qua 2 vòng dây trên kim, lấy lên, đâm kim xuống, kéo lên, kéo lên qua 2 vòng dây trên kim, lấy lên, đâm kim xuống, kéo lên, kéo lên qua 2 vòng dây trên kim. Mình có 5 cái sợi dây trên kim như vậy nè, 5 cái vòng á. Rồi bây giờ mình sẽ kéo lên qua hết luôn nha. Đó, mình sẽ được một mũi hạt bắp. Rồi sẽ móc vào cái chân mũi kế tiếp là một mũi móc đơn nha. Đó. Sau đó mình sẽ móc 7 ít. Đây là mình đã móc được 1 ít rồi nè. Mình sẽ móc thêm 60 ít nữa. 1 2 3 4 5 6. Sau đó mình sẽ trượt mũi cách hàm vào cái chân mũi đầu tiên luôn. Bây giờ mình lên hàng số 13 nha. Hàng số 13 và hàng số 14 thì mình sẽ giữ nguyên số mũi, mình sẽ không tăng không giảm nha. Sẽ giữ nguyên là 24 mũi nha. Mũi móc đơn đầu tiên nè. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 và 24. Sau đó mình sẽ trượt mũi kết hàng vào cái mũi đầu tiên. Mình cũng lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng tiếp theo thì mình cũng sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1 2, mình đánh dấu là cái mũi đầu tiên nha. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
và mình trượt mũi cách hàng luôn nha. Mình cũng lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng số 15 thì mình sẽ móc là 9x nha. 1x nè, mình sẽ đánh dấu lại nha. Hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sau đó mình sẽ móc một mũi hàng bắp để làm chân nha. Mình cũng móc tương tự như cái phần tay. Mình cũng lấy một vòng len nè. Sau đó mình đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Tổng mình sẽ có là 5 sợi dây, 5 vòng dây trên kim nha. Mình sẽ kéo len qua hết luôn. Đó, mình đã có được một mũi hạt bắp. Sau đó mình sẽ móc vào chân mũi kế bên một mũi móc đơn nha. Mình đã có một cái chân nè. Mình sẽ móc tiếp 4 mũi móc đơn cho 4 chân móc còn lại nha. 1 nè, 2, 3, 4. Mình sẽ làm thêm một mũi hạt bắp nữa nha. Mình sẽ lấy len như vậy 4 lần nha. 1 lần nè, 2, 3, 4. Mình cũng có 5 cái vòng dây trên kim nè. Mình sẽ lấy len kéo qua hết luôn. Sau đó mình sẽ móc vào mũi kế bên một mũi móc đơn. Các chân móc còn lại mình sẽ móc vào mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Thì còn 7 cái chân móc nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sau đó mình sẽ trượt mũi kết hàng. Mình cũng lên một mũi móc xích để qua hàng tiếp theo. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, là 12 mũi giảm. Mũi giảm thì mình sẽ lấy cái cạnh ngoài thôi nha. Đây nè, cái mũi đầu tiên nè, mình lấy cạnh ngoài thôi. Mỗi cái mũi móc nó sẽ có 2 cạnh, có cạnh trong và cạnh ngoài. Đây là cạnh ngoài nè, và phía đây là cạnh trong nè. Nó có 2 cạnh như vậy nè. Đó, mình sẽ lấy cái cạnh ngoài đây thôi. 2 mũi gộp lại còn một mũi nha, là mình sẽ có được một mũi A, là một mũi giảm. Mình sẽ từ phía dưới này mình đâm kim lên nè, sau đó mình vòng kim xuống, đâm lên một lần của mũi kế bên, lấy len kéo xuống, kéo qua. Mình đã có được một mũi giảm nha. Mình đánh dấu lại nè, một mũi nè, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Đó, mình đã xong hàng số 16 nha. Bây giờ mình sẽ trượt mũi cách hàng luôn. Đâm kim vào cái mũi đầu tiên nè, kéo len qua, lên một mũi móc xích. Để mình lên hàng số 17 nha. Hàng số 17 thì sẽ móc vào một mũi giảm nha, là 6 mũi giảm đó. Bây giờ mình sẽ nhồi gòn vào nha. Để một xíu đó mình móc mở là nó nhỏ xíu, mình không có nhồi được đó mọi người. Mình cứ nhồi từ từ vào, nhồi từ chút thôi. Rồi thấy nó căng đều ra là được nha mọi người. Bây giờ mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha. Mình cũng sẽ móc mũi giảm toàn bộ luôn. Cái chân móc đầu tiên mình sẽ đâm vào cạnh ngoài để mình móc một mũi giảm nha. Đây, đâm vào cạnh ngoài cái bên, kéo lên được một mũi giảm, mình sẽ đánh dấu lại. Một mũi rồi nè. Hai, ba, mọi người cho cái gòn nó nằm xuống một chút nha, để mình móc nào nó bị dướng gòn á. 4 nè. Ủa 3 chứ mình đếm lộn á. Bấm ta, mình đếm được mấy mũi à? 1, 2, 3, 4. À, mũi thứ tư rồi. Bây giờ mình qua mũi thứ 5. Mình đếm nhầm á. 5 nè. Mũi cuối cùng. Mũi thứ 6. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên. Mình bị dính gòn rồi nè. Nãy mình nhồi nhiều quá. Trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên nha. Sau đó mình cắt len. Rồi mình kéo len dài dài chút, mình cắt len luôn. Mình dùng kim khâu để mình khâu cái vòng này lại. Đây mình sẽ có 6 cái chân mũi nha. Mình sẽ đâm kim vào cái chân bên ngoài á. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi siết cái vòng này lại nha. Đó, mình sẽ siết nó lại như vậy nè. Sau đó mình sẽ đâm kim xuống, mình giấu len luôn.
Đâm kim xuống mình giấu len đi. Rồi mình sẽ có bé nấm ngồi như vậy nè, tụt cái nón xuống nè, đó mình sẽ như vậy nha. Mình cắt len đi. Rồi bây giờ mình sẽ móc cái phần mắt nha. Phần mắt thì mình sẽ sử dụng len màu xanh lá cây. Mình sẽ tạo một cái vòng tròn ma thuật, móc vào cái vòng tròn này 60 móc đơn. Mình sẽ lên một mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó mình sẽ siết cái vòng này lại. Rồi mình trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên luôn. Mình kéo lên rồi mình cắt len luôn. Mình sẽ đưa cái sợi này ra phía sau nha. Lấy lên nè, kéo nó qua. Rồi cái sợi mà lúc nãy mình kéo cái vòng tròn á, mọi người dùng cái kim khâu mọi người luồn qua mấy cái chân móc của mình đó nha, để cho nó không có bị ruột ra. Mình cứ luồn qua vậy nè, sau mình dở kéo cái sợi qua luôn. Mình cứ luồn qua 1-2 mũi như vậy cũng được nha. Rồi cái sợi dây thừa này cũng làm tương tự như vậy nha. Mình cứ luồn mình giấu mũi vô cho nó chắc. Sau đó mình sẽ làm thêm một cái con mắt nữa nha. Mình sẽ làm 2 con mắt như vậy á. Sau khi mình đã xong 2 con mắt thì bây giờ mình sẽ gắn mắt vào nha. Mọi người có thể sử dụng keo nến hoặc là keo để dán thú bông á, để mình gắn 2 con mắt vào đây nè. Mình gắn vào giữa. Và mình gắn vào giữa như vậy, sau đó mình sẽ gắn lên trên cái mũ á. Bây giờ mình lấy keo mình dán vô nha. Sau khi mình gắn keo xong thì nó sẽ như vậy nè. Bây giờ mình sẽ gắn lên trên mũ. Mình sẽ canh nó ở giữa như vậy nè. Rồi, mình gắn dùng keo nến hoặc là keo dán thú bông mình gắn lên trên này như vậy nha. Bây giờ mình sẽ dán vô nha. Mình sẽ dán ở khoảng hàng số 3 mọi người. Mình sẽ dán hàng số 3, hàng số 4 nha. Mình sẽ dán như vậy nè. Đây là sau khi mình dán cái phần mũ xong thì bây giờ mình dán cái phần mắt cho nó nha. Mình cũng sẽ lấy 2 mắt như vậy. Mình sẽ dán phần mắt giữa hàng 11 và 12 nha. 2 mắt cách nhau 4 mũi nha. Hàng số 9 nè. 9, 10, 11, 12. Giữa hàng 11 và 12 mình sẽ dán ở đây nha. Mình gắn ở đây nè. Nó cách nhau 4 mũi nè. Gắn ở đây một con nha. 1, 2, 3, 4. Gắn ở đây. Ở đây và ở đây. Đó. Mình đánh dấu như vậy nha. Có 2 cái lỗ nè. Đó, như vậy là mình đã xong một bé nấm đội mũ ếch rồi nha. Mọi người có thể thêm một chút má hồng cho em nó ở đây nè. Đánh 2 bên đây như vậy nha. Và video của Bo cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho Bo xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.